Welcome back. English pronunciation in use, intermediate. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Unit 38, Joining Words 1. Bài học này thì để cho chúng ta thấy được rằng là trong cái quá trình mà chúng ta đọc ấy, thì các từ là trong một câu ấy, thường là sẽ có cái liên kết với nhau. Đấy. Và một số từ sẽ liên kết với từ kế tiếp. Nên là khi mà nói nhanh nhiều khi là chúng ta nghe nó khó để phân biệt được là từ gì ở trong đấy. Thì chúng ta luyện, chúng ta nghe nhiều rồi trong cái bối cảnh câu chuyện cái thứ thì chúng ta đoán thôi, chứ cũng rất là khó. Bây giờ chúng ta cùng nghe. B85. Pet center. Pet center. Đấy, pet center hay là pet center. Nếu mà chúng ta đọc nhanh thì cũng thành pet center luôn, đúng chưa? Bởi vì chữ S ở cuối của chữ pet sẽ nối sang, đúng chưa? Thành pet center hay là pet center. Stop taking. Stop taking. Đấy, stop aching hoặc là stop taking. Bởi vì đây là có thêm ed và thành, nếu mà đọc đúng là thành stopped ở đấy thì stopped, stop taking. Đấy. Stop aching, stop taking. Ice cream. Ice cream. Ice cream, ice cream, cái từ này rất khó, đúng không? Đấy. Ở đây ice cream là đọc ice cream kem, đúng không? Này ice cream luôn, đúng không? Scream luôn. Đấy. Cái từ scream này thì hôm trước mình các bạn cũng đã tra rồi, đó là cái tiếng la hét, gọi là hét thất thanh này. Scream giống như là yell vậy, đây này, yell. Scream. Scream. No name. No name. Đấy, no name, no name. Đấy, no name. Call Danny. Call Danny. Call Danny, call Danny. Đấy, thay vì đọc riêng là call Annie thì đây nối vào call thì sẽ thành call Danny, call Danny. Clock stops. Clock stops. Clock stop, clock stops. Đấy thì clock stops. Đấy thì giờ đọc nó thành clock stops. Đấy, thay vì clock stops, đấy, đỉnh của đồng hồ, đúng chưa? Thì thành đồng hồ dừng hoạt động. Mr. Knight. Mr. Knight. Đấy, Mr. Knight. Đấy, đọc rõ là Mr. A Night, đúng chưa? Đấy, đây là Mr. Knight. Đọc nhanh nối vào thành Midnight. Đấy, khó, đúng không? Cái phần này thì đúng là phải gọi là sang kiểu dạng như native speaker rồi. Những người mà có cái trình độ vốn tiếng Anh tương đối tốt thì người ta đọc, người ta giao tiếp trôi chảy mà nói chuyện nhanh đấy, thì người ta sẽ nuốt từ và là chúng ta nghe không được là vì vậy. The spelling may be different in the two phrases which sound the same. Đấy, nghĩa là đấy, về mặt chữ thì các bạn thấy là hoàn toàn khác nhau, thậm chí nghĩa là chả liên quan gì với nhau. Đấy, nhưng mà nó lại có cái âm thanh mà tương tự nhau như thế. For example, the consonant sound S is spelled S in past, but C in center or center. The consonant sound T is spelled there. At the end of the stopped, đấy, có chữ thở ở đây. But T in taking. Note the is often dropped from the beginning of pronouns so that thank him sounds like thanked him. Thank him thì thành thank a term, thank him. Normally we know from the context what a word is. Đấy, chính xác chúng ta phải biết ngữ cảnh của một cái từ đó như thế nào. For example, these two sentences sound the same, but we know the first one is wrong because it has no sense. Bởi vì cái từ đầu tiên nó không có nghĩa gì cả. It's no good. It's no good. Đấy. Thì cái anh đầu tiên là không có nghĩa gì cả. Tiếp tục chúng ta ở đây không có cái phần nghe, xuống dưới này.
influence speech. People join words together. Chính xác. Trong cái việc giao tiếp, phát biểu, nói chuyện thì người ta nói những cái từ nó sẽ link vào với nhau. Đấy. When one word ends with a consonant and the next word begins with a vowel, imagine that the consonant is at the beginning of the next word. For example, say the first line of the chant below as if the words were divided like this. Groter pretend. Đấy. Groter pretend. Đấy. Thì các bạn thấy là người ta có cái nối âm vào với nhau. B86. Chúng ta cùng nghe. Got up at 8, got on a bus, went into work, worked until 2, went out for lunch, worked until 6, back on the bus, switched on the box, slept in a chair. Đấy, không ngừng nghỉ. Got up at 8, got on a bus, went into work, worked until 2, went out for lunch, worked until 6, back on the bus, switched on the box, slept in a chair. Box like television. Thì các bạn thấy là got up, got up at 8, got on a bus, went into work, work thì worker, worked until 2, went out for lunch, worked until 6, back on the bus, switch on the box, slept in a chair. Đọc rất nhanh. Đây là cái phần người ta hướng dẫn, đúng không? Để chúng ta qua exercises. 38.1. What two words do you get if you move the consonant from the end of one word to the beginning of the next or vice versa? Complete the table. Remember, think about sound, not spelling. Ở đây có cái từ vice là phụ là phó, đúng không? Verse. Đấy. Verse. Chính xác là nhưng mà anh này không có trong từ điển của anh. Chúng ta có từ verse cũng không có luôn. Chắc là một cái từ là nó hơi cổ chứ, hơi lạ. Example, cat's eyes. Đấy. Thì các bạn thấy là nối sang đây thì thành cat's eye. Đây, cat's eyes. Đấy. Như vậy thì chúng ta từ cái từ gốc từ bên này chúng ta chuyển qua bên này như thế nào. Đấy. Đây là gì? Fell table. Đấy, fell table. Như vậy thì các bạn thấy là có cái nối cái âm T này qua, nối âm T qua. Đấy. Nếu mà không có âm T này qua thì sẽ là able. Đấy. Như vậy thì thành felt able. Felt thì chúng ta có gì? Felt able. Thì đọc nối qua thành felt table. Tiếp tục known you. Thì lúc nãy chúng ta đã xem rồi, đúng chưa? Trên cái ví dụ đấy. Đây chúng ta có từ known, no name, đúng rồi, no name, đúng rồi. Đây thì tương tự như vậy ở đây chúng ta có từ known you. Đấy, phân tích nha. Thì bây giờ là known này, đúng rồi, known này, mất chữ n thì thành know. Đấy. Mà chữ n sang đây, đúng chưa? Thì thành đang you thì n nó thành new. Như vậy know new. Tương tự như vậy, đây stick. Như vậy thì chúng ta có cooks chữ s, bỏ chữ s ở đây đi, đúng chưa? Thì chính là cooks take. Thì sorry một các bạn, đây là steak, không phải stick. Lắm lúc này. Đấy steak. Phát âm bậy. Như vậy là cook steak. Seen you. Seen như vậy chữ n này, đúng chưa? Sẽ sang bên này, đúng chưa? Như vậy là sẽ thành seen you. Face cái gì đấy, face toe, như vậy faced. Đấy, faced. Như vậy đây là toe thì old. Đấy, như vậy face old. Sorry các bạn, Việt Nam đó. Tại vì là thêm term, face term thì đây mới thành face term.
an ocean, như vậy ở đây là an ví dụ n còn n sang đây đúng chưa, đây là ocean đúng chưa, như vậy là ở notion, n qua mà notion là gì, đó là cái quy tắc, cái ký hiệu đấy, ký hiệu chung đấy. Rồi các bạn đã hay xem ví dụ có cái phần viết tắt ở trong mỗi cái quyển sách đấy, các cái ký hiệu viết tắt notion, cái quy ước, ý kiến, khái niệm, quan điểm, ý kiến, quan điểm, Notion. ý định. Mình nhớ là còn có cái nghĩa về giống như là cái Notion. và cái ý niệm, cái khái niệm, cái quy tắc, cái ký hiệu đấy để định nghĩa ra. Đây là gì? Stop earning đúng chưa? Như vậy thì cái từ bên này nó sẽ gì? Bỏ cái phần âm ơn này sang, để stop thôi. Đấy, như vậy thì thành stop turning. Đấy, stop turning. Stop turning. Đúng chưa? Stop turning. Thì mất cái chữ thờ đi mà, đúng không? Mất cái chữ thờ đi thì mới sang còn earning. Tiếp tục chúng ta có escape error. Đấy. Error escape thờ, mà thờ sang đây mới thành terror. Đúng chưa? Terror. Như vậy mất chữ thờ đi thì đây sẽ còn là escape thôi. Tiếp tục đây có gì? Mintier. Như vậy đã mất chữ sang bên này rồi, đúng chưa? Và như vậy thì cái từ gốc của nó sẽ là gì? Mentia. Sorry các bạn, không, đây không phải từ gốc, đây mà từ gốc chứ. Mất cái chữ thờ đi rồi thì thành man, đúng chưa? Mint thành ment, đấy, còn thờ year sang đây cheer. Và cuối cùng learn chess. Đấy, như vậy sang bên này thì sẽ thành learned yes. Learned. "30 people speak into it and it writes what they say." Là bài tập tương tự thôi. Phone your joyous Ferran, no news is stop using. Correct the phrase that are wrong using the phrase in the box. Shift take no wood này, hoặc là gì? Hurt you lie. Number 1, known uses good news as they say. Như vậy các bạn thấy là gì? Known use là nghe là đã thấy hơi bất thường rồi. Vậy đây chính là no news is. Đấy. No news thì known uses mà is nối vào với nhau thành no new is. Number 2, have you phoned your parents this week? Bạn đã gọi điện cho nói chuyện với cha mẹ. Cho là nói chuyện, nói nhảm, nói linh tinh, nói chuyện. Cho. Đấy. Như vậy thì các bạn thấy là trong cái câu này thì rõ ràng là phone cho là có vấn đề. Thứ nhất là về ngữ pháp, từ phone ấy thì không thể nào mà ở cái dạng nguyên mẫu thế được, mà nó phải có thêm ed việc đấy, mà cũng không thể nào mà do nó quay hàm thì đây được. Phải gọi điện về cha mẹ thì chúng ta sẽ là thành
phoned your parents. I never heard July before. I've never heard July before. Thì rõ ràng là đây là việc không đúng với mặt ngữ Pháp rồi, đúng chưa? Ở đây chúng ta sẽ cần một cái động từ ở dạng past participle. Thì các bạn thấy là heard July này nghe thì sẽ có vấn đề, mất cái chữ G sang đây thành heard July. July mà, đấy July. I never heard July before. Nghe câu đó là với bạn. I never heard you. Chưa bao giờ nghe bạn nói dối trước đó rồi. I think I felt trend. Let's go inside. Đấy, đang dừng lại felt trend là thấy nghe là thấy bất thường rồi. Đúng không? Mà có cái gì chúng ta sẽ trả lại cái từ T ở bên này qua. Đúng không? Như vậy là gì? Felt, gì ran. Nối mà bị mất, nối sang bên kia. Giống như lúc nãy chúng ta xem rồi. These ships take cars across the river. Những cái tàu mà lại take car rồi nghe là thấy có vấn đề rồi. Như vậy là chúng ta sẽ xem lại cái từ lúc nãy bên trên, đó chính là những con tàu take mang những xe băng qua sông, hoặc là những cái phà, thì đúng không? Như để nối từ vào, người ta dùng ship, tàu. They joined us for dinner. Đấy thì các bạn thấy là joined us là thấy có vấn đề rồi, đúng không? Bỏ cái chữ D ở đằng trước, does thì thầy sẽ thành cho sang đây, đúng không? Joined gì us, đúng không? Join us. They join us. They join us for dinner. Sorry các bạn. They join us for dinner. Tại vì cái này mất đi rồi nữa. Mất chữ D đi rồi. 7. We stopped choosing the typewriter when we got the computer. Đấy. Như vậy các bạn thấy ngay là có vấn đề chữ stop choosing này. Đấy. Mà chính là stop using. Chu là chữ chờ này sang bên này nghe stop using. Chu using. Như vậy thì sẽ là stop, tôi dừng sử dụng cái máy gõ chữ khi mà có máy đánh chữ, khi mà có máy tính. 38.3 Snow. Sorry các bạn. So where you can choose a word ending with a consonant sound to a word starting with a vowel sound using this symbol. There are 8 in total. Đấy, người ta khống chế tìm ra chúng ta 8 cái chỗ để có thể nối vào. Then listen and practice saying the power. Đầu tiên thì các bạn thấy là theo cái lý luận của người ta là cái phụ âm của cuối này có thể nối với nguyên âm đằng sau. Đấy. Theo lý luận như vậy, đây wasn't, đây thì tìm thì an o, đây n với lại gì? Oh, đây là một nguyên âm, đúng chưa đấy? Tiếp tục như vậy thì chúng ta sẽ có là break open này, đúng không? Nguyên âm. Break open này, đúng không? Nguyên âm này, đúng không? Đấy. Đây là một cái này, đây là một cái nữa, đúng không? Nối vào thôi. Tiếp tục chúng ta sẽ có gì? Kick it. Tiếp tục là gì? Round này. Fell on, đúng không? Broken leg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chính xác chưa? Rồi chúng ta cùng nghe. B87. There was an old man called Greg Called who Greg. tried to break open an egg.
who tried to break open an He egg. kicked it around but fell on the ground and found that he'd broken a leg. He kicked it around but fell on the ground and found that he broke a leg. Broken leg. There was an old man called Greg who tried to break open an egg and kick it around but fell on the ground and found that he broken a leg. Đấy là chúng ta xong cái unit 38. Ở đây có một số những cái khó khăn trong khi chúng ta đọc nối. Ví dụ như là 2-3 từ nối liên tục với nhau thì rất là khó để mà chúng ta tìm cách link và liên kết nó với nhau. Phải luyện chứ không nó sẽ bị líu lưỡi lại. Thì cái quy tắc chung của cái việc nối đó là cái âm cuối của từ này sẽ nhảy sang làm kết hợp vào với từ sau đấy. Ví dụ như là worsen đấy, hoặc là gì kicked it đấy, throw fell on đấy cũng vậy.